bạn, chào mừng anh chị và các bạn đã đến với video lần này của mình. Video lần này mình sẽ giới thiệu cho anh chị và các bạn một cái dòng máy cắt sắt với đường kính 350 mm đến từ thương hiệu Ken ha anh chị ha, đến từ thương hiệu Ken với mã sản phẩm là 7614NB 7614NB nha anh chị nha, là mã sản phẩm của em này. Với cây công suất nó đạt tới là 2300 đạt tới 2300W nha anh chị nha. Động cơ dây đồng. Bên cạnh đó vòng tua đạt tới là 3800 vòng trên phút luôn, đó rất là xịn. Với những cái thông số này thì máy cắt sắt của Ken thì rất là được nhiều nhà sử dụng anh chị nha. Đó thì mã này rất là được thông dụng luôn. Mình thích nhất là dòng này thì nó được vỏ bọc motor này được làm bằng nhôm chắc chắn luôn, chịu lực nhiệt rất là tốt. Rồi phần ốp trắng bên ngoài đây thì làm sắt ra, sắt trắng thì trắng sắt luôn nha anh chị nha. Rồi đi kèm với máy thì cũng có lưỡi nè anh chị nha, anh thấy nè, đi kèm với máy thì cũng có lưỡi cắt nè kèm nè. Bên trong đây thì có lò xo lên xuống rất là nhẹ nhàng ha, lên xuống rất là nhẹ nhàng luôn. Đó công suất nó đạt tới 2300W thì rất là mạnh nha anh chị. Giá thành của em này thì khá là rẻ ha, so với thị trường thì dòng này rất là chất lượng. Ken thì xuất xứ tại Trung Quốc nha anh chị nha, xuất xứ tại Trung Quốc. Đó dây nguồn này 202 này, đi kèm với máy thì có kèm bộ than cua ha, đó, bộ than của Ken này. Rồi bên trong đây là bộ phận tản nhiệt thôi ha, đó một cái thông số cơ bản của máy Ken. Giá thành thì rất là rẻ rồi, anh chị cần quan tâm tới cái mã sản phẩm này với số lượng nhiều. Bên mình có bán sỉ luôn nha, bán sỉ bán lẻ có bán đủ hết cho anh chị. Nếu chị nào thắc mắc và muốn quan tâm về giá thì hãy liên hệ với mình số điện thoại, chọn đường link website ha để mình báo giá cụ thể nhất cho anh chị luôn nha. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị ở những video lần sau.